Xin chào mọi người. Video hôm nay sẽ là về 10 màu son lì Shu Uemura mà Trang đặc biệt chọn ra bởi tông màu xinh xắn, hợp nhiều tông da. Mọi người cùng theo dõi cùng mình nhé. Trong video swatch son high end phần 4 thì Trang đã có review về 2 cây vỏ đen của Shu Uemura rồi. Cũng có rất nhiều bạn quan tâm và hỏi Trang swatch thêm một số màu khác để có nhiều sự lựa chọn hơn. Và nhân dịp này, Shu Uemura ra mắt gian hàng chính hãng trên Lazada với rất là nhiều ưu đãi hấp dẫn. Thì Trang hy vọng video swatch này sẽ mang lại sự gợi ý phù hợp với những bạn nào đang quan tâm tới son thỏi lì của Shu Uemura nha. Hôm nay make up look của mình là một look lily, mắt nâu trung tính. Một phần vì tóc Trang đang màu xám xanh và lát nữa cũng có một vài màu son nổi, nên mình nghĩ hôm nay đi theo lựa chọn an toàn, phần mắt đơn giản thôi, không thì biến thành con công mất. Trước hôm quay mình còn mới đi peel da, nó tẩy da chết ấy, nên giờ da đang khô kinh khủng. Nếu mọi người thấy mấy cái vẩy da khô thì bỏ qua cho mình nha. Son thỏi của Shu Uemura từ lâu đã được yêu thích bởi bảng màu son đa dạng. Mình vẫn nhớ cây son Shu đầu tiên mình dành dụm mua được cách đây khoảng 5-6 năm là một cây màu san hô bợt. Vì thế chất son rất là kỳ, buồn ơi là buồn. Mãi dần dần sau này khi có cơ hội trải nghiệm nhiều tông son khác thì mới biết là vì mình mua nhầm màu nên dính đúng chất son bị bột. Cho đến 2019 năm ngoái, khi hãng quyết định đổi mới toàn bộ packaging son thỏi sang tông đen thì mình càng ưng. Vỏ son đen này chắc tay hơn, trông bí ẩn hơn và với mình thì cũng toát lên không khí Shu Uemura hơn. Tuy nhiên vỏ son cũng khá dễ dính bụi và vân tay, cần lau thường xuyên để giữ cây son luôn xinh xắn. Son có trọng lượng 3g, được sản xuất tại Nhật Bản. Son có mùi thơm rất nhẹ và dễ chịu, hít một hơi thật sâu thì bạn sẽ cảm nhận được. Video này sẽ gồm 10 màu son tất cả. Mình chia theo chất son và số thứ tự. 3 màu son đầu thuộc chất Amplify Matte, được ký hiệu AM ở đầu. Các bạn hãy quan sát kỹ ký hiệu này để chọn đúng mã son nha. Vì sẽ có một vài màu son có mặt ở nhiều chất son nên dễ bị nhầm nếu không để ý kỹ số hiệu tên màu đấy. Độ lên màu của chất son Amplify Matte này là điều mình ấn tượng nhất. Di một đường quyền nhẹ thôi mà màu son đã lên siêu rõ rồi. Chất son Amplify Matte này sẽ rất hợp với những bạn nào thích dạng son thỏi lì. Khi ở trên môi sẽ như một lớp vải nhung mịn, không phản chiếu ánh sáng nhiều. Chất son như ôm trọn lấy đôi môi, nhìn rất đẹp và thu hút cực kỳ. Khi bặm môi lại sẽ không cảm thấy lớp son dịch chuyển nhiều và lúc mới thoa bạn sẽ cảm thấy có một độ rít nhẹ. Chính bởi phần trăm dầu và dưỡng trong son sẽ ít hơn, những bạn thích sở hữu chất son này hãy nhớ tẩy da chết môi kỹ trước khi thoa son để màu son lên mịn mượt nhất nha. Hãng cũng có quảng bá về chất xuất sơn dầu hoa trà đỏ ở trong son để giúp dưỡng ẩm. Mình tò mò không biết đó có chính là cái mùi hương nhẹ mà mình thấy thoang thoảng của son không? Kiểu thơm nhẹ dễ chịu. Độ bám màu của chất son này cũng rất tốt. Mặc dù màu son lên đậm nhưng khi mình ăn uống thì các hạt màu không bị dây ra quá nhiều. Ăn dầu mỡ xong môi vẫn còn lớp màu nhẹ chứ không bị trôi sạch hoàn toàn. Nếu không ăn thì màu son sẽ giữ được khoảng 5 tiếng. Những bạn có sắc tố môi sậm màu cũng có thể tham khảo chất son Amplify Matte này nếu muốn tìm màu son lên rõ liền và bám màu lâu nhé. Sắc đỏ gạch AMBR784 này siêu xinh, rất vừa phải. Đây là tông mình nghĩ sẽ hút mắt nhiều bạn nhất trong bảng son lần này. Cũng là một màu favorite của mình. Tông son này hợp với nhiều tông da, đặc biệt rất hợp với các bạn da ngăm. Tới màu thứ tư này, cũng là mã RD163 nhưng sẽ là chất son matte với ký hiệu chữ M ở đầu. Mọi người có thể tua lại màu đầu tiên để cùng so sánh nha. Tuy cùng một mã son nhưng chất son khác nhau sẽ tạo ra độ màu chênh lệch ít nhiều. Với chất son matte này, dù vẫn là chất lì nhưng độ lì đã ít hơn, độ phản chiếu ánh sáng cũng thấy nhỉnh hơn một tẹo. Mã RD163 này là tông đỏ đặc trưng mà Shu Uemura quảng bá rất là rầm rộ, kiểu sắc đỏ signature, lì cũng có mà bóng nhẹ bóng nhiều cũng có luôn, cùng với vỏ son đỏ nguyên cây thuộc phiên bản giới hạn năm nay. Ngoài 2 chất son Trang review trong video này thì thực tế Shu Uemura còn một số chất son khác nữa, tổng cộng đến 155 màu tất cả cơ, tin được không? Thử tưởng tượng cho mà swatch hết 155 màu thì sẽ sao ta? Ngất trên cành cút. Nếu như mọi người muốn tham khảo thêm các dòng son thỏi khác có độ bóng nhiều hơn thì hãy comment cho Trang biết nha. Trong bảng 10 màu này mọi người sẽ thấy khá là nhiều sắc cam. Bởi vì sao? Bởi vì Trang thích cam, quá rõ ràng rồi. OR580 này hét lên một từ mùa hè rất to và rõ ràng. Nhìn sắc cam đỏ tươi này đã thấy sắc hè ngập tràn. So với Amplify Matte thì độ bám màu của matte sẽ kém hơn một chút.
và độ trơn cũng như dưỡng sẽ nhiều hơn. Chất son này sẽ dành cho các bạn thích sử dụng son có độ lì vừa phải, môi không có nhiều nếp nhăn. Tuy nhiên, độ bám màu vẫn rất là ok, không hề bị trôi nhanh. Son có thể bền từ 4 đến 5 giờ nếu không ăn uống nhiều. Vì màu son sáng hơn và đi về hướng san hô nên chất son cũng có xu hướng mỏng hơn. So với tông đậm thì màu OR582 này mình cần chồng nhiều lớp lên để màu rõ. Nếu nhìn kỹ sẽ thấy các hạt màu tán không mịn bằng. Tông son này sẽ phù hợp với da sáng và những bạn không thích dùng màu son quá nổi. MOR585, đây là màu mà Trang đã review một lần rồi. Tông cam cháy tươi này sẽ hơi kén da trung bình và phù hợp với da sáng. Nếu bạn không ngại và thích make up tông cam dễ thương thì màu này phối cùng sẽ rất xinh. Thoa một lớp thì nhìn như là sắc cam đào vậy, đậm lên một chút thì sẽ thấy sắc cam rõ hơn. Xét về tính chất hợp với nhiều tông da nhất thì Trang sẽ gợi ý BR785 này. Tông nâu đỏ đắt ngả về hướng hồng. Tông này thoa nhẹ hay chồng đậm lên cũng siêu xinh. Cũng là tông màu phù hợp với các bạn da ngăm đấy. Trong 7 màu của chất son matte này thì em này cũng mịn nhất. Lướt trên tay thôi đã thấy wow rồi. Trên môi thì siêu đẹp. Mình đã sở hữu màu này từ phiên bản vỏ bạc cũ và đã rất thích. Đến khi chuyển sang vỏ mới rất may là màu son không bị khác đi và vẫn là một trong những màu rất đẹp của Shu Uemura. MOR587 cũng mang sắc san hô nhưng so với 582 thì trầm hơn. Nếu bạn nào thuộc tông da trung bình mà muốn tìm sắc san hô nhẹ nhàng dùng hàng ngày thì hãy xí ngay em này nhé. Với các bạn da ngăm, hãy cân nhắc hai màu AM7RB84 và MBR785 nha. Nếu chọn nhẹ nhàng hàng ngày thì có thể cả màu OR587 này nữa. Trang hiểu là ký hiệu này hơi khó nhớ nên mình cũng phải check mã màu thật kỹ để không bị nhầm đây. Với những bạn tìm tông son có sắc hồng chủ đạo thì BG955 là gợi ý từ Trang. Bản thân mình cũng không bao giờ dùng những tông hồng quá chói hay là không pha thêm sắc nào, chỉ hồng không thì no. Vì thế BG955 này là sự cân bằng sắc hồng vừa phải mà mình để vào bảng này. Sắc độ hồng không quá tươi, có thêm sắc đỏ. Tuy nhiên màu này sẽ phù hợp với các bạn da sáng tới trung bình sáng hơn, các bạn da ngăm vẫn nên cân nhắc. Ngày mai mùng 4 tháng 7, Shu Uemura sẽ có mặt chính thức tại Lazada với giá bán niêm yết là 790.000 đồng một cây. Mình sẽ đính kèm thông tin của các ưu đãi siêu hấp dẫn duy nhất trong ngày và khung giờ chi tiết ở phần description bên dưới. Mọi người theo dõi nhé. Happy shopping nha các bạn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video và Trang sẽ gặp bạn trong video tiếp theo. Bye bye. Mua.